Được phần AGM của ban chấp hành nhiệm kỳ 10 đến đây là kết thúc. Sau đây thì chúng ta bước vào phần 2 của buổi ngày hôm nay, đó chính là phần Open Debate giữa các ứng cử viên cho vị trí top 5 cho ban chấp hành VNDU nhiệm kỳ 11. Mình xin mở đầu phần debate hôm nay bằng phần debate của các ứng cử viên cho vị trí Chief Financial Controller. Ứng cử viên cho vị trí này gồm có thứ nhất bạn Hoàng Thanh Tùng. Sau đây khi mình đọc tên các ứng cử viên, xin mời mọi người bước lên hàng ghế trên. Ứng cử viên đầu tiên đó là bạn Hoàng Thanh Tùng. Ứng cử viên thứ hai bạn Đỗ Hồng Nhung. Và ứng cử viên thứ ba đó là bạn Hoàng Chí Cường. Sau đây thay mặt cho ban bầu cử thì mình cũng muốn nói sơ lại về chương trình của phần debate. Đầu tiên, tất cả ứng cử viên cho vị trí Chief Financial Controller sẽ có 2 phút tự giới thiệu về bản thân. Sau đó sẽ đến phần câu hỏi từ phía ban bầu cử. Cho mỗi câu hỏi, các ứng cử viên sẽ có 1 phút suy nghĩ và 2 phút trả lời. Phần thứ ba sẽ là phần debate giữa ứng cử viên với nhau. Các ứng cử viên sẽ được hỏi tối đa 2 câu. Và đối với mỗi câu hỏi debate thì mọi người có 1 phút suy nghĩ, 1 phút trả lời và 3 phút tranh luận với nhau. Và phần cuối cùng sẽ là phần các câu hỏi từ phía khán giả. Mọi người có tờ giấy cho bạn Tùng, xin tờ giấy. Vâng, và xin mở đầu thì chính là phần giới thiệu bản thân của mỗi ứng cử viên. Các bạn có 2 phút. Chúng ta bắt đầu bằng ứng cử viên Hoàng Thanh Tùng. Được. Bạn Hoàng Thanh Tùng có thể sử dụng mic ở đây. Nên là mình xin gửi lời chào đến tất cả mọi người, các thành viên của VNTU ở đây. Mình xin tự giới thiệu là mình tên là Hoàng Thanh Tùng, đang là sinh viên ngành Mathematics and Economics năm 1 tại NTU. Và mình muốn tự giới thiệu một chút về bản thân. Bài presentation của mình thì mình lấy tên nó là The Passion, bởi vì khi mà mình 10 tuổi thì mình có được đọc một quyển sách, và đây là tên của nó, Vật lý vui. Và lúc đấy thì sau khi đọc xong quyển sách thì mình nghĩ rằng là mình hoàn toàn có thể trở thành một nhà khoa học giống như thế này, hoặc là nếu mà có thể cao siêu hơn thì có trở thành Albert Einstein, hoặc là ít nhất thì cũng có thể gây ra một cái gì đấy nó mạnh mẽ, tác động đến toàn bộ thế giới. Hoặc là có thể là trở thành một nhà khoa học nhưng mà nghệ sĩ, tức là có một chất gì đó nghệ sĩ ở trong con người. Nhưng vì thế thì mình đã tức là để thực hiện được cái đam mê đấy thì đã ngày học hành rồi mài kinh sử, ngồi bên những quyển sách dày như thế này chẳng hạn, ví dụ như thế. Nhưng mà sau rồi thì mình nhận ra một là đam mê thực sự của mình, đam mê, the passion của mình không phải là trở thành một nhà khoa học nữa, mà đam mê của mình là có một cuộc sống hạnh phúc bên gia đình. Và mình nhận ra rằng để thực hiện được cái đam mê đấy thì không thể chỉ ngồi bên bàn học và bạn ngồi chỉ học những kiến thức trong sách vở thì sẽ không bao giờ bạn trở thành, mà có thể thực hiện được cái đam mê đấy. Và sau khi nhận ra được cái chất đấy thì nhận ra cái sự thật đấy thì mình đã tham gia rất nhiều các hoạt động ở Việt Nam. Trong vòng 2 năm mình học đại học thì mình đã tham gia rất nhiều hoạt động như là tình nguyện, mùa hè xanh, hay là
đi đến các trận trẻ SOS để tham gia các hoạt động của các em Tết thiếu nhi 1/6, hoặc là đến những tỉnh vùng cao để giúp đỡ các em ở trên này xây dựng các tu sửa các trường học. Khi mình sang VNTU trải qua các sự kiện các event như là LOC 102 UNIQ thì mình đã cảm nhận được rằng là VNTU thực sự là một ngôi nhà thứ hai của mình, và mình cảm nhận được là trong mình có một ngọn lửa nhiệt huyết. Mình muốn đóng góp toàn bộ sức lực mình cho VNTU, và mình có một quyết tâm rằng là together we make the difference, như là slogan của VNTU chúng ta. Vâng, xin cảm ơn ứng cử viên Hoàng Thanh Tùng. Xin mời bạn trở về vị trí của mình. Tiếp theo là phần tự giới thiệu của ứng cử viên Đỗ Hồng Dung. Các bạn ơi, sau này lưu ý khi mà mình giơ tay thế này có nghĩa là các bạn còn 10 giây nhé, để mình chú ý kết thúc phần nói của mình đúng thời gian. Xin chào tất cả các thành viên trong gia đình VNTU. Mình xin tự giới thiệu, mình tên là Đỗ Hồng Dung, hiện đang là sinh viên năm nhất ngành Business. Mình chỉ xin nói ngắn gọn một vài điểm về mình. Mình xin tự giới thiệu là mình là một người rất là nhiệt tình trong các công việc, và có thể là mọi người đã có thể nhìn thấy điều đó trong các hoạt động của VNTU học kỳ vừa rồi. Thứ hai, mình muốn nói mình là một người khá kiên trì và khá tỉ mỉ trong các công việc mình làm. Như mình đã giới thiệu ở trên forum, mình có đam mê học các ngành có liên quan đến số, ví dụ như là kế toán hay là quản trị tài chính. Mình cũng nói rằng mình không phải là một người cực kỳ xuất chúng và cực kỳ bác học trong vấn đề này, nhưng mình mỗi khi làm việc với những con số thì mình cảm thấy thích thú, và có thể gọi đó là đam mê của mình. Mình tham gia ứng cử vào vị trí Chief Financial Controller lần này vì mình thấy rằng từ đầu năm đến giờ mình ở trong cộng đồng VNTU, mọi người rất là quan tâm đến nhau. Mình đã nhận được rất nhiều, và bây giờ mình muốn give back lại, mình muốn thể hiện sự đóng góp của mình cho cộng đồng. Vì vậy mình đã tham gia ứng cử vào vị trí này, và rất mong mọi người ủng hộ cho mình. Sau đây là phần tự giới thiệu của ứng cử viên Hoàng Chí Cường. Trước hết thì em xin chào các bạn, các anh và các chị. Em xin tự giới thiệu, em tên là Hoàng Chí Cường, hiện đang là Common Engineering năm nhất của NTU. Thì điều đầu tiên em muốn nói dành đến cho ban chấp hành năm trước, đó chính là em muốn gửi lời cảm ơn đến ban chấp hành năm trước đã tạo ra được một năm học rất là ý nghĩa và đầy những hoạt động vui vẻ cho tụi em. Thì có thể nói rằng VNTU là một nơi mà em đã gắn bó gần 1 năm trời rồi, và nó như trở thành một mái nhà, một đại gia đình thứ hai của em. Và vì điều đó nên mong muốn của em khi mà ra bầu cử ban chấp hành đó chính là muốn đóng góp nhiều hơn nữa, đóng góp hiệu quả hơn nữa cho cộng đồng mà em rất là yêu mến. Theo em thì CFC nói riêng và ban chấp hành nói chung là những vị trí rất là quan trọng, có vai trò trong việc xây dựng một VNTU vững mạnh. Và nếu như em là người được chọn làm vị trí CFC thì em sẽ theo em, CFC sẽ không chỉ là người quản lý tài chính cho ban chấp hành, mà CFC phải là người có một tầm nhìn bao quát, tầm nhìn rộng, là cố vấn đắc lực cho resident năm sau, và cũng như là một trong những người có khả năng chống mũi chịu sào điều khiển các hoạt động event của VNTU. Và em tin rằng với phương pháp làm việc có trách nhiệm, với đầu óc có sức tổ chức và sắp xếp công việc, với khả năng với tinh thần học hỏi nhiệt huyết và cách nhìn vấn đề đa chiều, em tự tin rằng mình có thể hoàn thành tất cả các vai trò, các nhiệm vụ của CFC nói riêng và một trong những người trong top 5 ban chấp hành nói chung. Và em xin cảm ơn mọi người. Hy vọng buổi debate hôm nay em sẽ nhận được nhiều lời cảm ơn từ nhiều câu hỏi và sự ủng hộ của mọi người. Em xin cảm ơn.
Vâng, xin cảm ơn phần giới thiệu rất là thú vị đến từ 3 ứng cử viên cho vị trí Chief Financial Controller của chúng ta ngày hôm nay. Phần tiếp theo chính là phần các câu hỏi từ phía ban bầu cử. Và các ứng cử viên lưu ý thì phần này mình thì sẽ các ứng cử viên sẽ lên lần lượt, và có một số câu hỏi thì trong khi một ứng cử viên trả lời thì 2 ứng cử viên kia sẽ được mời ra ngoài để bảo đảm tính chất bí mật của câu trả lời. Sau đây thì mình xin đại diện cho ban bầu cử cho câu hỏi đầu tiên. Các bạn hãy kiến nghị một số biện pháp để làm tăng nguồn thu cho VNTU vào năm sau và không tính đến chuyện tăng lệ phí thành viên. Một phút suy nghĩ bắt đầu. Vâng, thời gian suy nghĩ đã kết thúc. Ban bầu cử xin mời ứng cử viên Hoàng Chí Cường trả lời đầu tiên. Em có thể đứng ở đó hoặc ra ngoài tùy em. Nhưng mà theo mình nghĩ mình nên đứng ra ngoài. Xin cảm ơn anh đã đặt câu hỏi cho em và em xin phép được trả lời câu hỏi này như sau. Em có một số biện pháp để làm tăng nguồn thu cho ban chấp hành năm sau. Đầu tiên thì để tăng nguồn thu chúng ta phải kết hợp, em là người CFC sẽ là người phải kết hợp chặt chẽ với người VPS External. Vì sau khi em đã lên ra được một cái kế hoạch thu chi cho ban chấp hành năm sau, em phải là người bảo đảm là không chỉ là bảo đảm nguồn chi nó hợp lý, còn phải bảo đảm nguồn thu nó phải hợp lý nữa. Nên là em sẽ cùng phối hợp ăn ý với lại VPS External để thu thêm nguồn chi. Tiếp theo đó chính là em sẽ lấy một cái FOC là một cái event, tại vì FCMOC là một cái event lớn của chúng ta, do đó em sẽ lấy FOC là một cái event mà vừa quảng bá hình ảnh cho VNTU, đồng thời đó chính là FOC có thể là một cái event để raise thêm cái fund cho ban chấp hành. Và em có một biện pháp thứ ba đó chính là việc tạo ra một cái gọi là emergency fund dành cho ban chấp hành. Bởi vì em thấy là những cái event trong năm của ban chấp hành thì thường là nó thiếu những cái fund vào giữa chừng cái những cái chương trình tổ chức đó, thì ở giữa nó sẽ thiếu những cái fund đó, thì emergency fund sẽ đắp vào những phần đó. Và cái thứ tư mà em muốn nói đó là em muốn tạo ra một cái team gọi là team chuyên đi raise fund. Vì thật ra là team raise fund này nói nghe có vẻ thật là nó kỳ cục, nhưng mà thật sự là team raise fund này đó là rất là những người tập vào những người năng động, những người sẽ nhiệt huyết để đi bán raise fund, bán hàng raise fund, hay là những hoạt động raise fund khác như là đi take a survey hay là study này nọ để raise fund cho ban chấp hành để bổ sung vào cái quỹ emergency đó. Thì đó là những biện pháp mà em có thể nghĩ ra dành để cho raise fund cho ban chấp hành năm sau. Em xin hết phần trả lời của em xin cảm ơn. Sau đây tiếp theo là phần trả lời của ứng cử viên Đỗ Hồng Nhung. Chào tất cả mọi người. Thực ra thì một số biện pháp để tăng nguồn thu cho VNTU thì bạn Cường cũng đã nói rồi. Mình xin bổ sung hai biện pháp. Thứ nhất là mình sẽ tăng cường vào phần tăng cường liên kết với VP External để tăng nguồn thu từ các sponsors. Đặc biệt là mình muốn nhấn mạnh vào vào việc career của đặc biệt thì mình muốn nhấn mạnh vào việc mối quan hệ của chúng ta với các sponsor là các career opportunities cho student của chúng ta. Ví dụ như vừa rồi mình có Career Networking Day, mình kết hợp với Jabil. Mình nghĩ đây là một nhà sponsor tiềm năng, và mình có thể kết hợp với người ta để xin tăng nguồn thu cho các event của mình. Thứ hai là về nguồn thu từ alumni. Mình đã biết như vừa rồi bạn Thanh bạn có một cái slide về nguồn thu từ alumni, đúng không? Thì mình sẽ kiểu như là khuyến khích các anh chị alumni để góp phần cứ bình tĩnh nói là không sao. Mình sẽ khuyến khích các anh chị alumni kết hợp với chúng ta nhiều hơn. Ví dụ như là
Như trong bản đăng ký của mình thì mình có đề cập đến một việc là mình sẽ có một cái club về career. Thì mình hy vọng là trong cái club này các anh chị alumni có thể liên kết với các bạn học sinh undergraduate của chúng ta, và trong những cái dịp như thế thì mình có thể xin tài trợ của các anh chị, ví dụ như tài trợ cho các book prize. Đấy là hai phương án của mình. Vâng, xin cảm ơn cô giáo này. Và cuối cùng thì chúng ta hãy nghe câu trả lời từ phía cử viên Hoàng Thanh Tùng. Trước hết là mình xin cảm ơn bạn Trần Minh Phương đã đặt câu hỏi cho mình. Thì theo mình thì để tăng nguồn thu cho VNTU chúng ta thì mình có một số như các giải pháp như bạn Nhung và bạn đây có đề ra, thì mình có thêm một số giải pháp. Như trước hết thì đầu tiên là mình cần phải kết hợp như các năm trước là kết hợp chặt chẽ với các cụm môn trưởng và để đến từng phòng thu phí của từng người thì nhưng mà cái việc đến từng phòng của thu phí của từng thành viên trong VNTU thì mình có thêm một bổ sung là khi mà đi đến thu phí, tức là đến thu lệ phí hàng năm, thì chúng ta có thể mang một số món quà nhỏ nhỏ, ví dụ như là kẹo, bánh hay là một số vật phẩm rất là nhỏ, bởi vì mình có thể trích ra từ thu phí chỉ khoảng 5 đến 10 nghìn, mình mua một món quà nhỏ nhỏ để tặng cho các thành viên, thì cái việc đấy nó sẽ cảm giác là fair hơn và nó đẹp hơn, thì nó sẽ có tác dụng rất là tốt trong không chỉ năm đấy và những năm về sau. Đấy là một ý tưởng của mình. Còn ý tưởng nữa đó là giả sử như mà trong VNTU rất nhiều thành viên mà inactive, tức là không thích tham gia hoạt động, thì nếu như mà gặp phải những thành viên mà họ nói rằng, tức là họ nếu mà họ thể hiện thái độ là họ không muốn đóng phí, thì mình có thể giải thích cho họ rằng là VNTU không chỉ đơn giản là tổ chức các event và mời họ tham dự, bởi vì cái mà họ đang có được, họ có được những người bạn ở đây, họ có được những người bạn ở đây, có được những mối quan hệ, có được những người bạn thân ở VNTU là nhiều một phần do VNTU chúng ta, bởi vì ngay từ FOC, từ những năm đầu tiên sang đã tạo ra một cái bonding với mọi người, thì đó là những cái giá trị mà họ có thể nhận được, thì họ nên đóng, tức là họ nên là đóng quỹ để cho VNTU hoạt động. Thì còn điều cuối cùng mình muốn nói là để các nhà tài trợ thì nên là chăm sóc các nhà tài trợ tốt hơn nữa, bởi vì họ có thể tài trợ cho mình trong nhiều năm hơn. Vâng, xin cảm ơn. Câu trả lời của bạn. Tiếp theo là câu hỏi thứ hai từ phía ban bầu cử cho các ứng cử viên. Câu hỏi như sau: nếu được phân công chọn đứng đầu một event trong năm, bạn sẽ chọn event nào? Các ứng cử viên có thể chọn một event cũ đã từng tổ chức tại VNTU vào năm vừa rồi, hoặc có thể propose một event hoàn toàn mới, và nêu lý do của bạn khi chọn event đấy. Một phút suy nghĩ bắt đầu. Vâng, thời gian suy nghĩ đã hết. Mình xin bắt đầu với phần trả lời của ứng cử viên Đỗ Hồng Nhung. Nếu được chọn một event để đứng đầu trong năm tới thì mình nghĩ mình sẽ chọn Career Workshop Day, như là bạn Tú vừa đứng đầu năm vừa rồi. Mình chọn event này thay vì các event khác tại vì thứ nhất, mình nghĩ rằng mình có khả năng kết hợp tốt với VP External để contact với các nhà tài để contact với các công ty cũng như là các alumni. Thứ hai là mình nghĩ mình có thể là phù hợp với công việc này. Theo mình nghĩ thì độ khó của cái Career Workshop Day này không, quy mô của cái Career Workshop này không lớn như các event khác, ví dụ như là 10102 hay 2 tháng 9. Vậy mình nghĩ mình có thể đảm nhận được, và đối với các event khác thì mình sẽ cố gắng làm vị trí support cho mọi người. Và cái câu chuyện của mình. Bạn Nhung vẫn còn 1 phút nữa, bạn có muốn bổ sung gì không? Bổ sung cho phần giới thiệu trước cũng được. Về dự định của bạn vào cái phần giới thiệu lúc đầu 2 phút của bạn, bạn có còn điều gì muốn nói? Bạn vẫn còn thời gian để bổ sung thêm.
Cũng được. Như theo mình nói là mình rất muốn tổ chức một cái club về một cái ban để giúp mọi người, giúp các sinh viên trong VNNTU có được career opportunity tốt hơn. Thì mình muốn nhấn mạnh điều này tại vì thứ nhất là mọi người, rất nhiều sinh viên undergraduate rất muốn tìm internship, ví dụ như trong hè hay có thể ở trong năm, nhưng cái access, các cách tiếp cận của họ đối với các công ty thì chưa được thực sự là chưa hiệu quả. Và mình muốn mở rộng các cái club như vậy để mời các công ty mà có career opportunities về giúp tất cả mọi người giúp cả các sinh viên của mình có thể get access được với job opportunities đó. Và đó cũng là lý do mình cảm thấy rất là interest với cái career workshop day này. Mình hy vọng career workshop day về sau sẽ là do cái câu lạc bộ career của mình, câu lạc bộ career mà mình hy vọng là VNNTU sẽ có thể thành lập được trong năm tới. Vâng, xin cảm ơn câu trả lời của bạn. Tiếp theo thì chúng ta sẽ tới phần câu trả lời của ứng cử viên Hoàng Thanh Tùng. Nếu như là để cho mình chọn một event mà mình có thể đứng đầu trong năm tới đây thì mình xin chọn một event, đó là mùng 2 tháng 9. Event này thì ngay sau FOC thôi, nhưng mà bởi vì mình thực sự là rất thích event này. Nó thể hiện một tinh thần dân tộc, nó không chỉ đơn giản là một ngày quốc khánh của Việt Nam, nó thể hiện là tinh thần dân tộc của Việt Nam. Nó thể hiện rằng Việt Nam là một nước độc lập, chủ quyền và con người có đầy đủ tài năng để vươn ra xa hơn. Và chúng ta là những con người xa tổ quốc thì càng cần phải nhớ về đất nước hàng năm để sau này có thể trở về cống hiến cho đất nước. Thì đấy là cái event mình muốn tổ chức. Đứng đầu bởi vì cái ngày mùng 2 tháng 9 thì mình có nhận thấy rằng là cái số lượng thành viên cũng như số lượng tham gia thì cũng chưa được nhiều, bởi vì member các thành viên thì cũng chưa thực sự đánh giá được chính xác cái tầm quan trọng của cái event này. Thì mình có thể là đưa ra một số cái PR cho event để giúp được thằng ban bầu cử xin lưu ý là câu hỏi là chọn một event đứng đầu trong năm và lý do bạn chọn event đấy, chứ ban bầu cử không hỏi về chuyện là bạn nêu ý nghĩa của event và các cách để bạn thực hiện tốt event, nên ứng cử viên lưu ý trả lời đúng trọng tâm câu hỏi. Thực ra thì lý do mình nói luôn từ đầu đấy là bởi vì mình rất thích event này. Đấy là một lý do cá nhân. Vâng, xin cảm ơn cái lời của bạn. Xin cảm ơn. Và cuối cùng là phần trả lời của ứng cử viên Hoàng Chí Cường. Em xin cảm ơn ban tổ chức đã đặt ra câu hỏi cho em và em xin được trả lời câu hỏi này như sau. Thì nếu được chọn một event trong năm thì em xin được phép promote một event mới, tức là một event do em nghĩ ra, không phải do em nghĩ ra nhưng mà do em được biết. Qua năm qua thì em đã được hoạt động trong team Academic Team, và team là em và bạn Xuân Phú và bạn một số người nữa trong team Academic là những người đã ngồi nghĩ ra những event này, và event này là một academic event. Thực là một academic competition. Nội dung như thế nào, hoạt động tổ chức như thế nào thì em không muốn nói kỹ, nhưng mà em sẽ nói là lý do tại sao em sẽ chọn event này. Đầu tiên là event này thì tại sao em chọn, vì trong năm ban chấp hành vừa rồi thì em thấy là mặc dù có rất là nhiều event về học thuật, nhưng mà em vẫn muốn tăng cường về học thuật hơn, để làm thứ nhất là làm cho cộng đồng mình, hoạt động của cộng đồng mình phong phú hơn, sôi động hơn và bao quát hơn, cũng như là làm cho team academic mạnh hơn. Và về khả năng về thực thi về cái event này thì em tin rằng với cương vị là một người đứng đầu và kết hợp với những người em đã làm việc chung cũng như người em sẽ sắp được làm việc, thì em tin rằng cái event này sẽ được hoàn thành thành công, vì tụi em đã nghĩ đến những possibility, những cái tất cả tụi em đã thật sự là đã sống hết mình về cái event đó trong thời gian tụi em làm trong team academic. Nhưng mà thật sự là rất tiếc vì event này đã được bỏ qua, vì chúng ta đã tổ chức quá nhiều event rồi nên event này bỏ qua, nên là em rất muốn tổ chức cái event academic này vào năm sau. Em xin hết phần trả lời của em. Cảm ơn câu trả lời của ứng cử viên Hoàng Chí Cường. Sau đây là câu hỏi thứ 3 từ phía ban bầu cử.
Các ứng cử viên hãy cho biết ý kiến của mình về việc gộp thu quỹ các thành viên VNTU 4 năm liền đối với các bạn freshman. Vâng, 1 phút suy nghĩ bắt đầu. Có nghĩa là các ứng cử viên cho ý kiến của mình về việc gộp thu quỹ VNTU vào năm các bạn freshman thu quỹ 4 năm liền một lúc. Vâng, thời gian suy nghĩ Hết rồi. Chúng ta sẽ bắt đầu phần này với câu trả lời của bạn Hoàng Tinh Tùng. Đầu tiên thì mình xin nói rằng về cái ý tưởng thu quỹ 4 năm một lần như này là thực sự là một ý tưởng mới rất hay, nhưng mình không đồng tình. Lý do mà mình không đồng tình ở đây là bởi vì cái đầu tiên mà gây khi mà thu quỹ thu 4 năm một lần thì nó sẽ gây sự phản cảm và sự gây ra một cái gì đấy nó không thoải mái cho tất cả mọi người, vì vào đầu năm đã thu quỹ ở 4 năm, nó một khoản tiền cũng khá. Nhưng cái quan trọng hơn là khi mà bạn đã là một student năm thứ 3 hay thứ 4 và bạn không tham gia với bất kỳ một event gì của VNTU thì để bạn thực sự cảm thấy nó là cái gì đấy không thoải mái, vì mình đã bị thu tiền mà mình không được hưởng gì cả. Và mình muốn nhấn mạnh ở đây là thu quỹ 4 năm một lần thì hoàn toàn có thể tăng được mà số tiền mình thu được trong một năm, bởi vì bọn anh có thể không thu được quỹ của những anh chị năm 3, năm 4 vì họ đi IA hay là họ không tham gia và rất khó gặp được họ hay gì đấy. Nhưng cái tăng ở đây là tăng về lượng chứ không phải tăng về chất. Khi mà mình nhiều tiền, tức là mình thu quỹ nhiều tiền để làm gì? Để tổ chức các event to hơn, hoành tráng hơn. Nhưng to hoành tráng hơn thì mục đích chính của các event cũng là để bonding, để như slogan của VNTU là Together we make a difference, thì để tăng tính kết nối giữa các thành viên trong cộng đồng. Thì nếu như bạn gây sự không thoải mái như thế thì sẽ không, thực sự là có thể gây phản cảm cho mọi người. Thì mình không đồng tình với cả cái việc thu quỹ 4 năm một lần như này. Đấy là ý kiến của mình. Vâng, xin cảm ơn câu trả lời của bạn Hoàng Thanh Tùng. Tiếp theo là mình xin được nghe ý kiến của bạn ứng cử viên Hoàng Chí Cường. Đầu tiên thì em xin cảm ơn ban tổ chức đã đặt câu hỏi và em xin được phép trả lời. Đó là việc thu quỹ gồm một lần vào năm freshman vào thì em nghĩ điều này là không nên. Bởi vì freshman thì mới vào VNTU đã chịu một khoản học phí rất là lớn, bởi vì năm sau và những năm sau nữa thì học phí của mình càng ngày càng tăng. Và thêm vào đó là việc lạm phát ở Việt Nam đang rất là một trong vấn đề nóng bỏng trên internet cũng như là báo đài, thì đã tạo ra một cái tâm lý gọi là lo sợ cho các freshman. Do đó thì mình không nên làm như vậy. Và thêm phần nữa đó là nếu mà freshman đóng tiền nhiều quá rồi đến khi mà trong năm mình tổ chức những event mà kiểu như là có những cái thiếu sót này nọ thì freshman sẽ cảm thấy là nó ở dưới cái expectation của họ và họ sẽ cảm thấy nó chán nản và họ sẽ thấy có cái negative về phía ban chấp hành. Em xin hết. Và cuối cùng là phần trả lời của ứng cử viên Đỗ Hồng Nhung. Mình thì có cùng quan điểm với hai bạn Tùng và bạn Cường, tức là mình không đồng ý với ý kiến này. Thứ nhất là vì việc thu như vậy thì đúng là đối với mình là một freshman mới vào, mình chưa hề biết VNTU là gì. Ví dụ như mình là một senior, mình có thể biết là số tiền đấy sẽ được dùng làm những gì và mình đã được trải nghiệm nên mình sẽ có thể là willing để nộp. Nhưng đối với một freshman chưa biết một cái gì mà đùng một phát bạn thu lương 4 năm thì rất dễ gây nói chung là thái độ không tốt với các freshman. Rồi một điều nữa là bình thường tiền thu quỹ có thể là từ 10 đến 15 đô một năm, mình ví dụ thế, 10-15 đô một năm, nhưng bây giờ tăng lên thành 4 năm là tức là 40, có thể từ 40 đến 60 đô. Số tiền đấy mà quy ra tiền Việt đối với mình vào cái lúc mà mình vừa bước chân sân sinh thì đó thực sự là một số tiền lớn. Và đương nhiên là lúc đấy thì mình vừa mới sang thì tâm lý về kiểu như thương bố mẹ phải làm việc kiểu như để lấy tiền cho mình ăn học, và mình
sự là mình không muốn một chút nào. Một ý nữa là nếu mà thu như vậy trong vòng 4 năm thì việc nguồn thu sẽ khó quản lý hơn. Ví dụ năm nay mình thu được vừa rồi là mình thấy là 3.000 đô năm vừa rồi, nhưng nếu mà mình nhân lên 4 năm có thể là tăng lên khoảng, giả sử tăng lên thành 7.000 đô, thì lúc đấy trong số tiền mình đang có là 7.000 đô, và mình thấy là số tiền đấy khá lớn. Và khi mà mình có khó khăn gì, ví dụ như giả sử như Unit Yield một sinh tiền thêm của ban chấp hành, mình thấy số tiền đấy có vẻ là nhiều và mình có thể sẽ dễ dãi là mình đưa thêm cho Unit Yield. Như vậy thì có thể gây đến loss, tức là có thể gây ảnh hưởng đến nguồn thu, đến số quỹ, số tiền để lại cho ban chấp hành năm sau. Vâng, xin cảm ơn câu trả lời của bạn. Vâng, sau đây sẽ là câu hỏi cuối cùng của ban bầu cử dành cho các ứng cử viên CFC. Với câu hỏi này thì các ứng cử viên chưa tới phiên trả lời sẽ được mời ra ngoài, nhưng mà mình sẽ đọc câu hỏi trước. Câu hỏi như sau: giả sử các bạn đi thu tiền quỹ đầu năm và gặp một senior năm cuối, và người này từ chối đóng tiền quỹ vì cho rằng các hoạt động của VNTU không đem lại lợi ích cho họ, bạn sẽ xử lý như thế nào? Chúng ta sẽ bắt đầu câu hỏi này với phần trả lời của ứng cử viên Đỗ Hồng Nhung, và sau đó sẽ là Hoàng Chí Cường và Hoàng Thanh Tùng. Vâng, thời gian suy nghĩ kết thúc rồi. Xin mời ứng cử viên Hoàng Chí Cường và Hoàng Thanh Tùng ta ra ngoài. Mình xin trả lời câu hỏi này như sau. Trước hết mình sẽ cố gắng thuyết phục bạn senior, mình xin phép gọi là bạn senior, về những benefit mà bạn ấy có thể nhận được khi bạn ấy là một thành viên trong VNTU và khi bạn ấy đã đóng góp cho quỹ của VNTU. Là một senior thì bạn ấy chắc chắn sẽ cần những kỹ năng để, thứ nhất là có thể những kỹ năng để đi xin việc, thì VNTU có tổ chức một số ngày Career Day như là Career Networking Day hay là Career Workshop Day. Thứ hai, dựa vào các event, các hoạt động của VNTU, anh senior ấy có thể được benefit bởi tính bonding của benefit bằng cách bonding với các sinh viên năm khác, và còn một số benefit nữa, bởi mình hiện tại thì mình chưa nghĩ ra. Thứ hai là mình sẽ sau khi thuyết phục nhưng mà giả sử là anh không vẫn chưa đồng tình thì mình sẽ nói đến việc trách nhiệm và nghĩa vụ của một thành viên trong cộng đồng của VNTU. Đã là một thành viên sang đây, người senior đấy đã góp sức mình, đã ở trong VNTU 3 năm rồi, mình cứ assume là thế, 3 năm rồi và đây là năm thứ 4 người đó ở trong VNTU. Người đó cũng phải hiểu rằng đây là một gia đình, một cộng đồng, và từng thành viên trong gia đình đấy phải có trách nhiệm đối với cộng đồng, và việc đóng góp cho quỹ của VNTU chính xác sẽ là một cơ hội tốt để người đó thể hiện được sự gắn kết của mình đối với cộng đồng. Và thứ ba, mình sẽ nói đến số tiền là 15 đô. Thực sự là một số tiền không lớn nếu bạn chia nó ra trong toàn một năm học. Nó chỉ đáng 3 bữa ăn của bạn, nhưng mà nó benefit bạn trong cả năm học. Nó giúp bạn đấy, mình sẽ nhắc lại một số benefit như người đó. Vâng, xin cảm ơn câu trả lời của bạn ạ. Vâng, xin mời Đỗ Hồng Nhung ra ngoài. Mời bạn Hoàng Chí Cường nha em. Em xin cảm ơn ban tổ chức đã đặt câu hỏi cho em. Và em xin được trả lời câu hỏi như sau. Em sẽ nói với anh senior đó rằng anh có thấy rằng anh đã có từng, chắc hẳn là anh đã ra tham gia rất là nhiều event của VNTU, chẳng hạn như là UU, Project V, vân vân. Và anh có thấy được là anh đã có được những gì không? Nếu như anh không thấy được thì em sẽ nói cho anh đây. Anh có thấy được rằng anh bonding với mọi người trong cộng đồng hơn không? Anh có thấy rằng anh được những phút giây giải trí hay không?
anh có thấy rằng anh có được những bài học kinh nghiệm và những trải nghiệm mà anh chưa bao giờ được trải nghiệm hay không? Và anh xin ơi, em nói anh này nè, VNTU chúng ta là một cộng đồng của người Việt Nam, mà cộng đồng của người Việt Nam á thì những hoạt động của nó luôn luôn hướng về người Việt Nam. Và cho dù anh có đóng quỹ hay không, chúng em luôn welcome anh đến, vì anh là người Việt Nam. Em xin cảm ơn, em xin phép. Cảm ơn lời của em. Mình xin trả lời câu hỏi về việc tu quỹ. Nếu như mà gặp phải một senior năm cuối mà từ chối không đóng tiền thì sẽ xử lý như nào? Thì việc đầu tiên mà mình sẽ xử lý đó là giải thích, tức là vẫn cố gắng để thu quỹ của senior đó. Mình có thể giải thích cho senior đó là cái việc mà đóng phí cho VNTU là trách nhiệm và quyền lợi của senior. Bởi vì VNTU không đơn thuần là chỉ như mình nói lúc trước, mình có nói hơi quá hạn lúc trước là VNTU không đơn thuần chỉ là một tổ chức, tức là không đơn thuần là chỉ tổ chức các event trong năm, mà VNTU của chúng ta có ý nghĩa là để kết nối giữa các cộng đồng và kết nối cộng đồng với nhau, tức là bonding giữa các thành viên. Thì cả senior đấy có thể sẽ gain được rất nhiều từ việc tham gia các event của VNTU, và tức là họ có thể quen thêm các freshman, tạo thêm nhiều mối quen biết với các freshman. Vì trong các freshman mới, nếu mà nói về lợi ích cá nhân thì cũng sẽ rất có nhiều người sau này trở nên giỏi giang hay là nắm giữ chức vụ gì đấy, thì về lợi ích cá nhân họ cũng sẽ có lợi ích cá nhân nếu như họ tham gia. Và về lợi ích tập thể thì cái đấy thì rõ ràng rồi, mình cũng không nói nhiều về lợi ích tập thể nữa. Thì đấy là những cái mà mình có thể giải thích cho senior đó. Còn nếu như senior đó vẫn tỏ thái độ không muốn đóng quỹ thì chúng ta đánh thôi. Thì thôi chào anh, em đi về. Vâng, bà đã hoàn thành câu trả lời của mình chưa? Xin cảm ơn. Vâng, xin cảm ơn anh. Ban bầu cử thì mình cũng cảm ơn các câu trả lời rất là thú vị của các ứng cử viên. Sau đây thì phần tiếp theo chúng ta sẽ là một số câu hỏi từ phía ban bầu cử. Cái câu hỏi này thì sẽ được không được chuẩn bị trước mà sẽ được hỏi và dựa trên các câu trả lời của các bạn nãy giờ. Thì không biết ở đây có ban bầu cử có ai câu hỏi không? Chào các bạn ứng cử viên. Thì sau khi nghe phần trả lời câu hỏi cũng như phần giới thiệu của ba bạn thì mình có một số câu hỏi riêng dành cho từng bạn. Thứ nhất là mình nghĩ là các bạn có thể ghi chép trước, rồi sau đó tại vì câu hỏi của mỗi bạn sẽ khác nhau. Thứ nhất là về Nhung. Nhung có nói về ý tưởng nếu mà bạn muốn làm một event năm sau thì bạn muốn làm một cái career workshop đúng không? Một cái career club đúng không? Thì anh muốn nghe rõ hơn ý kiến của em, cái cách thức em tổ chức như thế nào, em lấy source từ đâu, em sẽ give benefit gì cho cộng đồng. Nói chung là em giải thích rõ hơn về ý tưởng này. Thứ hai là cho Tùng, thì anh thích một số ý nghĩ của Tùng như là việc tặng quà nhỏ lúc mà thu quỹ, thì cái này nó cũng khá là có ích theo kinh nghiệm. Thứ hai là tinh thần yêu nước, tinh thần dân tộc khi mà bạn chọn 2 đến 9 làm event của bạn thích. Nhưng mà so với các ứng cử viên còn lại thì anh nghĩ là điểm yếu của em là em không có nhiều kinh nghiệm đối với các hoạt động của VNTU. Thì anh muốn xem em giải thích như thế nào để em có thể khắc phục được cái điểm yếu đó, cũng như em thuyết phục mọi người tại sao mà mặc dù em có điểm yếu hơn so với 2 người còn lại nhưng mà em vẫn xứng đáng ứng cử viên CFC. Thứ ba là cho Cường. Cho Cường thì thứ nhất là em câu hỏi cho Cường cũng hơi dài. Thứ nhất là về việc em đề cập về việc raise fund cho năm sau. Thì thật ra việc raise fund xuất phát từ năm trước, FOC năm trước nữa, trước thọ 1 năm, rồi năm nay, nói chung là tới giờ là 2 năm. Thì anh muốn hỏi ý kiến em về việc raise fund. Thì raise fund mặt tốt thì mọi người ai cũng biết rồi đúng không? Anh muốn hỏi em coi cái việc raise fund đó nó sẽ có những tác dụng phụ như thế nào đối với cộng đồng.
Cái đó là nhất. Thứ hai là em đề cập về academic competition. Thì theo suy nghĩ cá nhân của anh, nếu mà em thích làm academic, ok, em có thể ra làm một special project riêng của em. Lý do vì sao em là CFC mà nói chung là cái academic competition này nó sẽ không có dính dáng gì tới job scope của em là CFC. Và thật ra thì background của em cũng không có support em nhiều lắm về technical knowledge về CFC này. Em giải thích như thế nào? Có thể em sẽ giải thích là lúc đầu em mention là tầm nhìn bao quát rộng đa chiều gì đó, thì anh cũng muốn biết một số ví dụ. Cảm ơn anh. Phần này các ứng cử viên luôn. Thời gian suy nghĩ đã hết rồi. Thì giờ chúng ta xin bắt đầu với câu trả lời của bạn Đỗ Hồng Nhung. Em xin cảm ơn anh Trân vì đã để ý đến cái ý kiến của em về một cái club, career club. Em lấy ý tưởng này từ cái job club ở trường đại học cũ của em, đó là Hanu Job Club và MBS Career Club. Những club như thế này thì bình thường người ta thứ nhất là sẽ tổ chức các workshop để train các sinh viên về các kỹ năng cần thiết khi đi xin việc, ví dụ như là interview skills, communication skills, hay là các cách ăn mặc và các kinh nghiệm, những điều nên tránh khi đi interview hoặc là khi đi làm. Thứ hai là em sẽ mời các sẽ tăng cường mối quan hệ với các công ty. Một lần nữa em xin kết hợp với VP External để làm việc này. Ví dụ như mời các công ty như trong Career Network này như JBuild, VN Games và những công ty như thế. Cũng một phần là để tăng mối quan hệ với các công ty đó và giúp các sinh viên của mình hiểu hơn về cái nền kinh tế của sinh. Vâng, thời gian đã kết thúc rồi. Xin cảm ơn câu trả lời của bạn Nhung. Tiếp theo xin mời câu trả lời từ phía của bạn Hoàng Thanh Tùng. Em xin cảm ơn câu hỏi của anh Trân cho em. Thì trước hết thì em xin nhận lỗi về bản thân mình là trong kỳ vừa rồi, trong kỳ 1 năm vừa rồi đã không tham gia nhiều các event của VNTU. Thì trước hết là mình tự cảm thấy có lỗi thì mình xin nhận lỗi. Bởi vì thực sự khi mình vừa sang NTU thì cái mình đã muốn rằng là cái điểm của mình nó phải là cao. Thì khi sau đó là cái kỳ 1 của mình đã học hành quá nhiều và dành thời gian bên đèn sách quá nhiều, cho nên là không thể tham gia nhiều các VNTU được, các event VNTU thì mình. Nhưng mà sau đó khi mà mình chứng kiến các bạn, các thành viên của NTU tổ chức các event và cảm nhận được cái nhiệt huyết trong các bạn, cảm nhận được cái sự vui vẻ, tình cảm hay nồng thắm trong các bạn, thì mình thực sự là muốn đóng góp nhiều hơn nữa. Và cái điểm mà mình tức là mình nghĩ rằng là mình không thể bằng, tức là về kinh nghiệm thì không thể bằng hai thành viên còn lại. Nhưng mà có ý là anh hỏi em là em justify như thế nào cái điểm yếu của em, chứ em không cần giải thích. Anh nghĩ là anh chơi là một phút để trả lời thôi, được không? Em trả lời cho mọi người hiểu lý do tại sao em không có cái điểm về review, em vẫn xứng đáng là CFC. Vâng. Phút lại bạn Tùng bắt đầu lại câu trả lời của mình. Thì mình đúng là thiếu kinh nghiệm về các event trong NTU, nhưng mà mình đã thực sự là có một số kinh nghiệm về quản lý tài chính khi mà mình làm cho đội Robocon ở Bách Khoa, hay là làm các hoạt động tình nguyện của PPV Club Volunteer for Peace Việt Nam. Thì mình có một số kinh nghiệm về tài chính như là xin tài trợ hay gì đó. Và một điểm mạnh khác của mình muốn nói là mình có thể đảm nhận CFC, đấy là mình có bonding networking khá là tốt với các inactive member, tức là những thành viên không tích cực của VNTU. Bởi vì chính những thành viên thu quỹ, chính những thành viên đấy mới là việc khó. Còn những người đã tham gia hàng năm thì là việc thu quỹ thì chắc là cũng đơn giản hơn. Thì đấy là lý do. Xin cảm ơn câu hỏi của anh Trân ạ. Xin cảm ơn câu trả lời của bạn. Cuối cùng xin mời câu trả lời của bạn Hoàng Chí Cường.
Xin cảm ơn Phương ơi khoan, Phương ơi chỉnh 2 phút nha, tại vì Cường có 2 câu. Đầu tiên thì em xin cảm ơn ban tổ chức đặt ra cho em câu hỏi và em xin được phép được trả lời câu hỏi sau. Đầu tiên là câu hỏi đầu tiên về mặt raise fund có tác động gì xấu đối với lại cộng đồng VNTU, thì em nghĩ ra được 2 tác động xấu. Thứ nhất đó chính là khi mà những người cộng đồng khác, những người sinh viên khác nhìn vào cộng đồng mình và sẽ thấy rằng, và bản thân những người trong cộng đồng mình nữa, khi nhìn vào những hoạt động raise fund nó sẽ thấy rằng là cộng đồng mình dựa vào toàn hoạt động của cộng đồng chỉ dựa vào những số tiền của người khác, số tiền của những cộng đồng khác, những sinh viên trong trường khác. Như vậy tạo ra một cái tâm lý gọi là hoạt động mình yếu. Cái thứ hai đó chính là tạo ra một cái tâm lý gọi là chủ quan và không đạt được những skill xin sponsor của các team Bismack. Đó là 2 tác động xấu em nghĩ ra. Và câu hỏi thứ hai đó là về academic competition, tại sao em lại chọn cái điểm này thì em đã đưa lý do rồi. Anh có hỏi em lý do vì sao em chọn academic competition, nhưng mà anh hỏi em là lý do tại sao. Giả sử nếu em chọn academic competition, anh có thể cho em làm chairman của special project, nó liên quan gì tới CFC của em, chức trách CFC của em? Thì đầu tiên đó là về liên quan đến chức trách CFC của em, thì đầu tiên là liên quan đến bản thân em trước, đó là em đã có kinh nghiệm làm có những cái trải nghiệm về cái academic event and competition này rồi. Về vị trí CFC thì em mong muốn rằng, tại vì em đã thấy được những cái thiếu sót trong những cái event khác, đó chính là cái khâu về quản lý tài chính, là thiếu hụt những ngân sách này nọ. Thì em muốn là mình là người CFC và tận dụng những thời gian tài chính, những tầm nhìn về tài chính của mình để mà tính toán những cái thu chi cho hợp lý, rồi để mà tổ chức một cái event academic mà không có nhiều cái thiếu sót về mặt tài chính cho. Em vẫn không hiểu ý anh không hỏi em về special project. Anh hỏi em là người của ban chấp hành làm hoạt động 1 năm, chứ không phải em chỉ tập trung vào special project. Thì những gì nó support em là một CFC tốt, chứ không phải là một chairman của academic competition tốt. Em hiểu ý anh? Tức là cái event này sẽ có ảnh hưởng gì tới em? Anh có thể. Thì để anh nói lại câu hỏi của anh Trân, thì anh Trân theo ý của anh Nghị hiểu ấy, thì anh Trân muốn hỏi em là tại sao em với tư cách là một CFC em lại chọn một academic event để em đứng đầu, và đứng đầu cái event này nó sẽ hỗ trợ em như thế nào với cái vị trí CFC của em? Nó hỗ trợ cho em thế nào? Đúng. Có nghĩa nếu như là sẽ em muốn đứng đầu một special check như vậy, em có quyền xin ra hẳn làm chairman của một special check đấy mà không cần ứng cử vào vị trí CFC này. Giải thích rõ hơn lý do là sao anh hỏi vậy. Tại vì nguyên phần giới thiệu và các phần trả lời của em thì theo ý kiến của anh nghĩ thì các câu trả lời của em không xoay quanh vị trí CFC, mà em chỉ xoay quanh một vị trí support ban chấp hành. Ví dụ như là về định hướng, về tầm nhìn cho ban chấp hành, cố vấn cho president, hoặc là em đứng ra em làm một event academic competition. Thì anh có cảm thấy là em có tự cảm thấy là như vậy thì cái vị trí CFC có vẻ không hợp với em so với một vị trí support hoặc là một vị trí special project khác hay không? Nếu em trả lời là không thì em giải thích cho anh hiểu tại sao. Em nghĩ là vị trí CFC vẫn là vị trí xứng đáng của em hiện bây giờ. Bởi vì CFC là một vị trí mà nó có tầm quan trọng, và em nghĩ là, và đặc biệt quan trọng nhất là bản thân em nghĩ là có khả năng làm được vị trí CFC. Bởi vì gần 1 năm hoạt động em đã tham gia cũng không ít event với những vị trí cũng có đóng góp rất nhỏ, nhưng mà em nghĩ là nó đã để lại cho em những bài học rất là quan trọng. Ví dụ như là event về 2 tháng 9, event về Book Prize, hay là event về FOC, em trở thành Operation Manager, và em đã là người VIC trong chiến dịch Raise Fund. Cũng đồng thời là em là người trong team của Academic, và em đã là người VIC của cái workshop Academic. Do đó thì em cũng có những kinh nghiệm một nhất định nào đó, và cũng đồng thời trong quá trình học tập của em thì em cũng học thêm môn Business Finance. Đó cũng là một cái hỗ trợ cho kinh nghiệm làm CFC của em. Và quan trọng hơn nữa đó chính là về kinh nghiệm làm CFC cũng như cái thứ khác, cũng như mọi thứ khác đều là những kinh nghiệm, và những kinh nghiệm thì em quan niệm là kinh nghiệm sẽ học được, và em tin tưởng là những mối quan hệ của em thì bây giờ thì em có thể học được những kinh nghiệm để làm CFC. Vâng, xin cảm ơn câu trả lời của em. Theo đó chính là phần
debate giữa các ứng cử viên. Cho phần này thì mỗi ứng cử viên sẽ được quyền đặt tối đa 2 câu hỏi cho các ứng cử viên còn lại. Mỗi bạn sẽ được đặt tối đa là 2 câu hỏi cho ứng cử viên còn lại. Và trong phần này mình sẽ có tối đa là 3 câu hỏi, cho nên sẽ ưu tiên cho những bạn nào muốn đặt câu hỏi trước. Phần này thì mỗi bạn sẽ có 1 phút suy nghĩ, 1 phút trả lời và 3 phút để tranh luận với nhau. Để anh giải thích lại nha, tức là mọi người sẽ có 3 câu hỏi, tức là không biết là ai sẽ hỏi, nhưng mà mọi người chỉ có tổng cộng 3 câu và ai xung phong trước thì được hỏi trước. Nó sẽ có tổng là 3 câu hỏi, có tối đa là 3 câu hỏi. Rồi mời em Nhung. Mình có một câu hỏi cho hai bạn Tùng và Cường là bây giờ là mình có một cái scenario là ngân quỹ của VNTU còn rất ít và không thể đủ cho các event về phía sau, và trong cùng thời điểm đấy thì một special project cũng đang trong thời kỳ thực hiện và đang bị khủng hoảng. Vậy với vị trí là một Chief Financial Controller, bạn sẽ chọn để lo cho cái gì trước và sẽ lo như thế nào? Các bạn có thể trả lời luôn, các bạn hãy trả lời luôn. Theo yêu cầu của bạn Cường thì mình sẽ đọc lại câu hỏi. Trong cùng một khoảng thời gian, ngân quỹ của VNTU còn rất ít, có thể vì một lý do nào đấy khách quan hoặc chủ quan mình không quan tâm đến, và không đủ để chi tiêu cho các event phía sau. Cùng lúc đấy có một special project, mình lấy ví dụ là UNITU 2012 đang rơi vào tình trạng khủng hoảng về tài chính, và với vị trí là một Chief Financial Controller thì bạn sẽ lo cho cái nào trước? Quỹ của VNTU hay là special project? Và bạn sẽ lo như thế nào? Cường trả lời trước. Em xin phép được em xin phép chị Nhung và em xin phép trả lời câu hỏi này như sau. Đầu tiên đó chính là câu hỏi là em phải chọn vị event nào để phải chọn phí nào để em quan tâm hơn. Thì em xin trả lời đó là em sẽ không có chọn một trong hai, mà em sẽ quan tâm hết cả hai. Bởi vì special project cũng là một cái hoạt động liên quan đến là một hoạt động ở dưới phía ban chấp hành, do đó về cái ngân sách của nó có ảnh hưởng trực tiếp tới ban chấp hành, ngân sách của ban chấp hành. Và biện pháp của em để mà khắc phục cái tình trạng đó chính là đầu tiên về phía ban chấp hành, em sẽ cùng ban chấp hành ngồi họp lại để mà bàn ra các biện pháp tăng cường về số quỹ cho bên ban chấp hành từ phía sponsor hay là raise fund, emergency fund, hoặc là các hoạt động khác, phối hợp với VV External nữa. Cái thứ hai đó chính là em phải ngồi với lại chairman và vice chair ban tổ chức của special project đó để mà đề ra các biện pháp raise fund hay là các biện pháp khác nữa để raise fund cho cái project này, và em sẽ rà soát lại tất cả các bảng chi tiêu, các bảng tài chính của cái project đó để mà cắt giảm này nọ và cái ngân sách của cái special project. Em xin hết. Tiếp theo bạn. Trước hết thì mình xin cảm ơn bạn Nhung đặt câu hỏi rất là hay cho mình. Thì nếu như mà bộ phải chọn giữa một Square Project và các event còn lại của VNTU thì mình sẽ chọn các event còn lại của VNTU, bởi vì không thể chỉ vì một project mà bỏ hết tất cả các event của cả một năm, bởi vì đã có định hướng của ban chấp hành trong cả năm là sẽ phải làm những event gì và mỗi event thì có những ý nghĩa gì. Giả sử như bạn Nhung nói là UNITQ 2012 nếu mà đang gặp phải khủng hoảng thì UNITQ có tính chất tức là giúp bonding cho các thành viên và giúp quảng bá VNTU, nhưng mà còn rất nhiều các event khác. Giả sử như các event nhỏ như là December Fair thì mang lại rất nhiều ý nghĩa, không thể chỉ vì một Square Project mà bỏ các event đó. Còn để xử lý cho trước cái, tức là nếu mà lâm vào tình hình đấy thì khi đấy thì bố phải đi raise fund hoặc là xin thêm các sponsor, xin thêm tài trợ, thì lúc đấy phải làm việc với team Bismarck của cái special project đấy để xin thêm tài trợ. Chúng mình không thể
chi tất cả tiền cho project đấy và bỏ hết các event còn lại rồi. Đấy là quan điểm của mình. Vâng, xin cảm ơn bạn. Tiếp theo thì bạn Nhung có ý kiến đóng góp hay là muốn hỏi rõ điều gì không? Bạn có thể nói nhận xét không? Mình muốn hỏi là hai bạn đều đồng ý là sẽ lo cho cả hai bên cùng một lúc. Vậy liệu hai bạn có đủ sức để lo cho cả hai bên cùng một lúc không? Vì ví dụ như mình biết là raise fund cho cho ban chấp hành chẳng hạn cũng đã tốn rất nhiều sức lực của bạn rồi, thì bạn có đủ khả năng để làm thế không? Và bạn có ý kiến gì hay hơn là có ý kiến gì hay hơn muốn đóng góp nữa không? Em xin trả lời câu hỏi của chị Nhung. Đó là em nghĩ là em có sức. Bởi vì em làm việc theo team, theo nhóm, theo một ban chấp hành và theo một cái ban tổ chức. Do đó em không ở một mình. Do đó em nghĩ rằng em đủ sức để gánh vác cả hai trọng trách, đó là cân bằng tài chính cho cả hai bên. Và em phải bổ sung một ý nữa là về ban chấp hành, em không chỉ raise fund mà em sẽ cùng ban chấp hành ngồi bàn lại để mà cân nhắc là có nên chắc cắt giảm thêm những chi phí cho những cái special project hay là cái event hay là cái sau này không. Nếu như những cái special project event nó không có tầm quan trọng bằng cái event special project mà em đang tiến hành, thì em sẽ ngồi bàn lại để cắt giảm thêm cái chi phí. Em xin hết. Xin trả lời tiếp câu hỏi của bạn Nhung là nếu như mà tức là tình hình nó xấu đến mức như thế thì việc đầu tiên mình sẽ phải làm đấy là bàn bạc với các thành viên còn lại trong ban chấp hành để đưa ra quyết định chính xác nhất. Bởi vì nếu như mà khủng hoảng thế thì thiếu tiền trầm trọng thì đến cái special project không tổ chức được, các event còn lại không tổ chức được, thì khi đấy thì đúng là khủng hoảng quá là nghiêm trọng rồi. Còn nếu như mà khi mà ngồi bàn bạc với ban chấp hành thì mình có thể đưa ra ý kiến là có thể thay đổi quy mô của cái special project đấy, hoặc là thay đổi quy mô của các event còn lại để cho nó phù hợp hơn, tức là kinh phí có thể thu hẹp quy mô hay là thu hẹp cái mức chi tiêu của nó tiết kiệm hơn cho cái event, các event hoặc là cái special project để cân đối thu chi. Bởi vì có nhiều thì tiêu nhiều, có ít thì tiêu ít. Đấy ý kiến của mình. Trả lời của hai bạn về mình chỉ có một số ý kiến về chính câu hỏi của mình là nghĩa là mình sẽ trước hết đầu tiên thì mình sẽ lo cho VNNTU Fund trước, vì VNNTU Fund là mình có thể nói là một long term commitment của mình. Nó quan trọng hơn tại vì mình nói thực sự là nó quan trọng hơn so với special project, tại vì sau đó mình có rất nhiều event nữa và những event đó không thể nào mà stuck ở một event này mà mình bỏ qua các event khác. Đối với special project mình chắc chắn là mình không thể bỏ qua được. Mình sẽ cố gắng ngồi với các bạn trong team Bismarck để tìm cách raise fund cho chương trình. Và có một cái nữa là mình muốn đề cập là mình sẽ không chỉ cố gắng tìm cách raise fund ngay lúc đó, mà mình có thể là cho special project mượn tạm tiền, có thể là lấy tiền túi của mình ra để cho các bạn vay, và sau đó các bạn có thể trả bằng cách raise fund sau event. Mình lấy ví dụ như năm ngoái Project V có Nice Link là để raise fund cho event đúng không ạ? Đó thì mình nghĩ là sau event, tôi không phải là các bạn sẽ chú tâm vào raise fund vào đúng cái thời gian đấy, có thể là rời lại vào sau event, và mình nghĩ đó cũng là một cách raise fund tốt hơn. Vâng, xin cảm ơn câu hỏi của bạn Nhung. Tiếp theo thì có bạn nào có câu hỏi tiếp theo không? Một câu. Anh không cảm ơn. Em xin được phép hỏi chị Nhung, đó là với vai trò, với vị trí là một người CFC, chị nghĩ là chị có những lợi thế nào, những khả năng nào để có thể đứng ra tổ chức một cái event như là Career Workshop? Dạ, em xin hết. Mình xin cảm ơn câu hỏi của Cường.
mình đã đề cập là mình có interest về cái career workshop và mình rất muốn làm đứng đầu event này. Thứ nhất là vì mình nghĩ là mình đã có kinh nghiệm làm việc với các sponsor, với các công ty, có thể là qua email và cũng có thể là gặp trực tiếp. Gặp trực tiếp thì có thể ít hơn nhưng mà mình nghĩ là mình đã có kinh nghiệm. Thứ hai là mình sẽ tận dụng khả năng của mình sẽ tận dụng mối quan hệ của mình để học hỏi thêm về các club này. Ví dụ như mình đã nói Honey Job Club, đó là một câu lạc bộ về job của trường đại học cũ của mình và bạn của mình là đứng đầu của club đấy. Mình sẽ try my best để tiếp cận với bạn đấy và để hỏi thêm về các kinh nghiệm của bạn ấy. Tóm lại là mình đã có kinh nghiệm làm việc với các sponsor và mình sẽ học hỏi thêm rất nhiều để cố gắng tạo dựng cho club đó. Có ý kiến gì không em? Có thì em cứ việc hỏi. Em xin hỏi, em xin đính chính lại là em xin làm rõ là hơn, đó là em hỏi là với vai trò là một người CFC, tức là người CFC, chị nghĩ là chị có những khả năng, những lợi thế, những điểm mạnh nào? Chị khai thác những điểm mạnh, những khả năng của một người CFC để mà có thể tổ chức được một cái event như vậy, để chạy một event như vậy. Một người CFC chứ không phải là một bản thân chị. Em cho chị 10 phút. Mình xin trả lời câu hỏi này như sau. Thứ nhất, mình thấy câu hỏi này khá giống với câu hỏi của anh Trân đặt cho Phương. Thứ nhất là mình muốn nhấn mạnh là vị trí CFC là một trong những người đứng đầu của cộng đồng. Mình sẽ khai thác cái lợi thế đó. Thứ nhất là mình đứng đầu trong cộng đồng, mình nghĩ là mình có network đủ rộng để involve tất cả mọi người vào trong club của mình. Tiếp theo là mình vẫn nhấn mạnh tiếp là mình nằm trong, nếu mà mình được làm CFC, mình đứng trong top 5, mình sẽ trở thành một trong những đại diện của VNNTU. Thì lúc đó khi quan hệ với sponsor hoặc là quan hệ với các công ty, mình nghĩ rằng đó cũng là một lợi thế. Ví dụ như trong team Bismarck của Unity chẳng hạn, mình gửi thư với tư cách là một người bình thường, một thành viên rất là bình thường. Còn đây mình là đại diện trong cộng đồng và mình nghĩ là điều đó sẽ giúp mình trong việc contact với các công ty. Vâng, câu trả lời của bạn Nhung. Cường còn ý nào chưa rõ muốn chất vấn tiếp không ạ? Các ứng cử viên còn được quyền đặt thêm một câu hỏi cuối nữa. Rồi Cường hỏi tới đi. Cường hỏi đi em. Câu hỏi này em xin dành cho anh Tùng. Đó là anh đã làm thế nào để khắc phục được cái nhược điểm quan hệ không rộng và thiếu kinh nghiệm trong việc làm việc tập thể của anh? Thì trước hết là mình xin đính chính là không phải là mình thiếu kinh nghiệm trong việc sinh hoạt trong cộng đồng. Vì thứ nhất là khi mình đã có quãng thời gian là 2 năm học tập Việt Nam, học bách khoa 2 năm thì mình đã kiên được rất là nhiều thứ trong khi trong khi tham gia VP Club cũng như là tham gia các hoạt động ngoại khóa khác thì mình cũng
có khá là nhiều kinh nghiệm khi mà làm việc trong các hoạt động đấy. Chỉ có một điều là khi mình sang VNTU thì mình chưa tham gia nhiều vào các hoạt động của VNTU, nên là cái networking của mình nó chưa được rộng, nhưng mà mình hy vọng là mình sẽ có thể cải thiện được vấn đề này, vì mình nghĩ là mình có một người dễ nói chuyện thì có thể, tức là dễ nói chuyện thì là có thể là tạo network tốt hơn. Thì đấy là trả lời của có thêm một ý nữa, cái ý nhỏ nữa là mình nghĩ rằng là mình là một người có khả năng, có đầu óc về việc là finance, về việc ước tính các chi phí hay là tính toán các thứ với cách cẩn thận, tỉ mỉ, cẩn thận, ghi chép. Xin cảm ơn các bạn. Cường có muốn làm rõ em ý nào không em? Như vậy là phần chất vấn với các ứng cử viên kết thúc. Sau đây sẽ là phần câu hỏi từ phía các bạn khán giả ở đây. Thì sẽ được ưu tiên đặt các ứng cử viên tham gia ứng cử sẽ được ưu tiên đặt câu hỏi trước. Rồi. Thì mình rất là hứng thú với các bài debate của các bạn, nhưng mà mình có một vài câu hỏi cho cá nhân như sau. Thứ nhất là bạn Đỗ Hồng Nhung. Mình có cảm giác như là cái việc mà như câu hỏi bạn trả lời là việc tại bạn làm sao để tăng nguồn thu cho VNTU, thì bạn bảo là mình có cảm giác câu trả lời của bạn giống như là bạn chỉ gửi Anyhow, JBuild, những cái công ty mà bạn không có nói rõ cụ thể là cái việc gì bạn làm để duy trì cái mối liên hệ đó. Thì cái việc mà gửi thư rồi mời này nọ rồi kêu gọi đóng góp mỗi năm mình đều làm, mà không phải công ty nào cũng đóng góp hết, làm sao mà bạn có thể duy trì cái sự liên hệ của chúng ta với công ty truyền thống. Thứ hai là bạn Hoàng Chí Cường. Thì mình rất là thích cái ý tưởng raise fund của bạn, nhưng mà mình hỏi một cái là bạn raise fund từ nguồn nào? Bạn từ các thành viên VNTU hay là bạn raise fund từ các bạn trường ngoài? Tại vì cái mục đích raise fund của bạn là ví dụ như cho FOC nè, cho emergency fund, và bạn thậm chí bạn lập cả một team raise fund. Thì bạn có thấy là bạn có quá nhiều cái hình thức raise fund mà bạn thấy là bạn thu phí quá nhiều đợt trong năm, mà bạn sẽ tạo cái cảm giác là ban chấp hành mình cố gắng lấy càng nhiều càng tốt, và các bạn thành viên cho VNTU mình có thể đặt câu hỏi là chỉ cái tiền đóng 15 đô đầu năm mình dùng để làm gì? Các bạn thu quá nhiều phí như vậy và thu quá nhiều đợt như vậy, là ý của mình. Còn bạn Tùng thì hơi nhiều rồi. Và mọi người cũng lưu ý là sao mình cố gắng mình đặt câu hỏi càng ngắn càng tốt nhé, tại mình thời gian không nhiều. Vâng, các ứng cử viên có 30 giây. Trung ơi, thật ra cái câu hỏi đầu tiên của Trung đặt cho Hồng Nhung. Em Cường, mời em Cường trả lời. Em xin cảm ơn anh Trung đã đặt câu hỏi cho em, và em xin phép được trả lời câu hỏi của anh Trung như sau. Đó là việc đầu tiên là việc raise fund như thế nào, về phía đối tượng nào, thì em xin trả lời là em sẽ tùy tình hình để mà định ra đối tượng để em raise fund, nhưng mà em vẫn refer hơn là đối tượng là cả trong tất cả các anh sinh viên trong VNTU này, chứ là không chỉ trong cộng đồng VNTU. Như vậy thì sẽ tạo ra một không khí không bị đánh đồng vô, chỉ là raise fund chỉ nhắm vào VNTU hay không, để tạo ra là những thành viên trong VNTU sẽ tạo ra không khí là không có cái tình trạng em xin lỗi em raise fund ra toàn bộ cộng đồng, để cho những người trong VNTU không cảm thấy là họ đang bị bóc tiền túi ra để tổ chức những event đó. Và cách thức raise fund của em sẽ bằng cách đó là bán hàng raise fund, chứ không bán hàng raise fund, bán hàng không kiểu như là mời mọc như là hàng thái này nọ, mà em sẽ lập những cái booth nhỏ nhỏ kiểu như là những cái club khác thường hay làm. Và cái thứ hai đó là việc nhân lực. Thì em nghĩ là ở đây trong VNTU này em có quen những người có rất là nhiệt huyết trong cái việc mà raise fund, tức là họ có những cái ý tưởng raise fund rất là độc đáo và họ rất là mong muốn raise fund, thì lập ra team raise fund thì sẽ có những người tham gia. Và cuối cùng đó là cái mà em muốn nói, đó là việc raise fund, lập ra một team raise fund cho những cái quỹ đó để làm giảm áp lực hơn cho những team Bismarck của các những special project, nhưng không có nghĩa là làm cho những cái team đó cảm thấy gọi là tự chủ quan trong việc raise fund, vì cái raise fund này sẽ đổ vào emergency và ban chấp hành có quyền chọn là đổ vô project event hay không. Thế là sẽ qua một khâu của ban chấp hành, cân nhắc của ban chấp hành, chứ không phải là số tiền này sẽ đổ trực tiếp vào cái event project đó. Em xin hết. Theo là Bạn Nhung.
Em sẽ trả lời câu hỏi của anh trước như sau. Đối với các công ty mà có potential là họ sẽ giúp mình trong việc phát triển career, phát triển mối quan hệ về career, thì em muốn đề cập mạnh hơn vào việc chăm sóc những công ty đó. Ví dụ như mình không chỉ là để logo của họ ở trên những cái poster hoặc banners của các trang web của mình hay forum của mình, và mình sẽ cố gắng tạo một mối quan hệ hai chiều. Ví dụ như em biết được, ví dụ như ở MBS, trường em có một cái kiểu như KPMG trip, tức là họ sẽ giúp những sinh viên của mình đến các công ty đấy và hiểu biết hơn về các công ty đó. Thì em cũng rất muốn là cố gắng làm sao để tạo được mối quan hệ như vậy. Mình sẽ giúp sinh viên của mình đến từ các công ty đó để họ có thể có cơ hội tốt hơn để thu hút các sinh viên của mình. Và thứ hai là em sẽ nhấn mạnh vào cái mối quan hệ lâu dài, đối với các công ty đó. Ví dụ như là có thể mình có thể tăng cái benefit của họ lên, ví dụ như không chỉ để cái logo của họ ở trên website của mình trong vòng 1 năm, mình có thể kéo dài hơn thời gian đó nếu có thể. Và đây đấy hay của câu trả lời của em ạ. Và sau đây là xin hỏi các bạn các bạn ở đây có bạn nào có câu hỏi? Xin mời câu hỏi từ bạn Phương Minh. Chúng ta trực tiếp hỏi, không bị luôn. Dạ, em có một câu hỏi dành cho tất cả các bạn ứng cử viên ở đây. Mà hỏi trước khi hỏi cho em có ý kiến đóng góp cho ban tổ chức trước. Dạ, tại có cái phần mà cái câu hỏi serious dành cho các bạn ứng cử viên á, thì em thấy nếu mà mình đọc câu hỏi lên trước thì có những bạn đi ra ngoài người ta chẳng có đủ thời gian để người ta suy nghĩ. Chỉ có những bạn nó sẽ không có phê ra đây. Rồi bây giờ đây là câu hỏi của mình, đó là thì như các bạn biết thì tiền bạc thì nó dễ gây nhức đầu, nên công việc của người làm tài chính nó thật. Đó, thì theo mình thì cái công việc của người làm tài chính đó, nó đòi hỏi cần phải có cái sự tỉ mỉ và nó phải rõ ràng cụ thể đâu ra đó, nên mình cũng xin đặt một cái câu hỏi tế nhị cho các bạn. Cái câu hỏi này nó mình chỉ dành đi cho để sang miệng câu hỏi là như thế này. Thì nếu như một trong 3 bạn ở đây trở thành Finance Controller trong nhiệm kỳ sắp tới thì theo các bạn cái vị trí đó nó sẽ đem đến cho các bạn những quyền lợi gì và nó đòi hỏi ở các bạn những nghĩa vụ gì? Xin hết. Bạn mình hỏi là bạn cũng hỏi hết cả 3 ứng cử viên này. Đây chỉ hỏi một. Cho mình có ý kiến là câu hỏi này đã được đặt ở trên forum rồi, thì mình nghĩ là mình sẽ cần một những câu hỏi khác hơn, thì bạn có thể theo dõi ở trên forum được không? Hay là bạn muốn 3 ứng cử viên trả lời ngay bây giờ? Thì mình nghĩ là quyền và nghĩa vụ thì đã được các bạn trả lời hết ở trên forum. Dạ, vậy theo em thì chỉ cần một bạn trả lời. Chọn đi. Dạ, em chọn anh Dung. Bạn có 30 giây. Mình sẽ cảm ơn câu hỏi của bạn Phương Minh. Về quyền và nghĩa vụ của một CFC trong ban chấp hành, cái câu hỏi bạn không? Thì mình cho mình trả lời về nghĩa vụ trước. Nghĩa vụ thứ nhất, mình sẽ là một trong 5 người đứng đầu của VNAU và sẽ phải đề ra những cái chiến lược cho cả một năm học, và riêng đối với mình đó là những chiến lược về tài chính, và phải làm sao đó để đến khi năm học kết thúc mình vẫn có thể có một số nguồn vốn cho năm học cho ban chấp hành trong năm tiếp theo, và cũng đủ để đảm bảo là các hoạt động của VNU trong năm đó được được diễn ra một cách smooth nhất. Thứ hai là mình sẽ phải chịu trách nhiệm cố vấn và giúp đỡ các team Bismarck
và các vấn đề liên quan đến tài chính khác của các special projects. Và mình cũng phải tham gia đóng góp vào các mình có thể tham gia đóng góp vào các công việc của các người đứng đầu khác, ví dụ như VP External, VP Internal, để đề ra những kế hoạch, để đề ra một kế hoạch chiến lược cho năm sau. Về quyền lợi thì mình có thể coi quyền lợi của mình là được đại diện cho một cộng đồng. Thực ra mình chưa nghĩ nhiều về vấn đề này, nhưng mà bạn Nhung cũng có quyền dừng câu hỏi, dùng câu trả lời bên đây. Bạn có quyền dừng câu trả lời đây. Vâng, thì cảm ơn câu trả lời của bạn Nhung ạ. Sau đây thì thêm một câu hỏi nữa từ phía các bạn. Mời câu hỏi từ bạn Thọ đây. Alo. Câu hỏi hơi dài, mọi người nếu mà không rõ thì có thể hỏi lại. Thì như thế này, mình thấy là nãy giờ á, các bạn nói rất là các bạn đi tranh cử CFC, theo mình là một cái vị trí nó đòi hỏi một phần đó là về technical, các bạn cần có những kỹ năng cần thiết về mặt tài chính để các bạn quản lý tiền quỹ của VNTU, nhưng mà mình chưa thấy là các bạn đưa ra những cái việc mà các bạn sẽ làm một cách cụ thể, các bạn có thể quản lý công quỹ một cách hiệu quả nhất. Các bạn nói là các bạn raise fund, các bạn tìm tài trợ, các bạn tổ chức những cái event academic hay là career đó, cái đó là việc của người khác. Mình muốn hỏi các bạn là nếu như các bạn làm CFC thì bản thân các bạn thấy là ngay khi được vào làm CFC thì các bạn nghĩ rằng các bạn phải làm những gì để các bạn có thể đảm bảo là đến cuối năm các bạn có được một cái khoản tiền để trả lại cho VNTU vào năm sau. Bạn Thọ hỏi chung cả ba. Câu hỏi dành cho ba của viên, ai cũng trả lời cũng không sao cả. Xin mời câu trả lời từ phía bạn Tùng đầu tiên. Đầu tiên là mình xin cảm ơn Thọ là câu hỏi cho ba ứng cử viên. Thì nếu như em được trở thành CFC của năm sau thì việc đầu tiên mình sẽ làm đấy là liên hệ với cả CFC của năm trước để ghi chép lại các khoản thu chi từ năm trước, còn lại còn bao nhiêu tiền quỹ, và tiếp theo sẽ là việc hoạch định việc tiền cho các event, tức là có bản hoạch định xem là các event này sẽ tổ chức, tức là dự tính là bao nhiêu tiền cho mỗi event. Và trong mỗi một event thì nếu mà có thể tham gia thì mình sẽ trực tiếp tham gia giúp đỡ team Bismarck của event đấy để giúp xin tài trợ. Một điểm nữa mà một CFC cần có mà theo mình nghĩ đấy là ghi chép các ghi chép thu chi một cách cẩn thận và tỉ mỉ và chính xác. Giả sử như mình biết, tức là mình có ngay một cái thu chi gì đấy thì mình cần phải ghi ngay vào sổ sách, vì rất có thể là nếu như mà chỉ nhớ tạm thời thì nhớ lúc đấy, nhưng mà hôm sau khi về quên mất thì bỏ sót một số khoản thu chi. Thì còn về nghĩa vụ của một CFC hay quyền lợi như mình trả lời trước rồi thì mình xin trả lời thế. Cảm ơn. Xin mời câu trả lời từ phía em Cường. Em cảm ơn Thọ đã đặt câu hỏi cho tụi em, và em sẽ được trả lời câu hỏi này như sau. Ngoài những cái technical skill mà một CFC cần thiết để làm vị trí CFC, thì người CFC phải có những cái khoản cụ thể như sau. Đó là chính là đầu tiên, việc làm của người CFC khi mà nhậm chức đó chính là dựa vào bảng tài chính của năm trước cùng những sự đóng góp, những ý kiến của ban chấp hành năm trước để phải đề ra một cái bản kế hoạch càng sớm càng tốt về việc thu chi về tài chính cho ban chấp hành năm sau. Và người CFC, bản thân người CFC cũng như là sự kết hợp, sự giúp đỡ của những ban chấp hành năm trước, và ban chấp hành năm nay sẽ là người nhìn được, định hướng được những cái event mà sắp sửa ban chấp hành ban chấp hành năm nay để đề ra, để mà người bên CFC có thể mà
plan ra được số tiền cụ thể nhất, những cái gì cụ thể nhất, những chi tiêu cụ thể nhất cho cái event project như thế nào đó. Và người CFC trong quá trình thực hiện những event project đó, người CFC phải là người mà kiểm tra sát sao nhất, rà soát lại từng chi tiết của những cái event project để mà thông lên ban chấp hành, cũng như là đảm bảo cho các event đó không bị những cái tình huống rắc rối về mặt tài chính. Và cuối cùng thì em nghĩ là người CFC cần phải có một cái tầm nhìn, tức là em dùng chữ tầm nhìn nhiều quá, nhưng mà thật ra em rất là muốn nhấn mạnh chữ tầm nhìn, bởi vì trong tất cả những cái mà phía trên đó đây em nói đây, thì nếu như người CFC mà thiếu tầm nhìn, tức là thiếu cái nhìn, rồi thiếu những cái mà nhìn về chi tiết về tất cả các event, thì người CFC không thể làm được. Em xin hết. Và cuối cùng là câu trả lời của bạn. Thứ nhất mình xin đính chính câu hỏi của mình xin nói bạn Thọ là không phải vì bọn mình không muốn nói về các technical skill này, mà vì các bạn ở đây không hỏi về những vấn đề đấy nên bọn mình chưa trả lời được cái đấy. Thứ hai, về câu hỏi của bạn về một CFC phải làm những gì trong năm tới không? Thì thứ nhất mình sẽ đặt ra một bản draft dựa vào financial report của năm trước để đặt ra một bản draft cho năm nay. Sau đó sẽ lấy ý kiến của ban chấp hành, kể cả ban chấp hành cũ và mới, để thống nhất được một flow các chương trình, các hoạt động của mình trong năm tới, và cố gắng đặt ra được các con số cụ thể nhất. Thứ hai, mình nghĩ rằng việc đầu tiên trước hết nếu mà mình được làm CFC, việc đầu tiên trước hết là mình sẽ tạo cho mình sẽ dùng mình sẽ cố gắng cẩn thận và chú ý đến từng chi tiết trong việc quản lý các giấy tờ và hóa đơn. Mình nghĩ là mình có khả năng làm được tốt việc này, vì thứ nhất mình là một con người khá tỉ mỉ, khá cẩn thận, và mình đã làm thủ quỹ cho nhiều năm vừa rồi. Mình xin thế ạ. Phần trả lời debate của các ứng cử viên vị trí Chief Financial Controller đến đây là hết. Thì cuối thì bạn Trần Hoài Nam có một số nhận xét. Vũ Phương cho anh 1 phút. Mình sẽ nói nhanh thôi. Mình có một câu hỏi có hoặc không cho các bạn. Tất cả các bạn trong bảng đăng ký, các bạn đều nói là tham gia vì cộng đồng, vì muốn đóng góp cho cộng đồng, đúng không? Thì mình muốn hỏi các bạn, không phải 1 phút là dành cho anh, nhưng phải cho mọi người. Cho hỏi các bạn là nếu các bạn không đắc cử, các bạn có sẵn sàng cống hiến cho cộng đồng không? Chỉ cả lời có và không thôi. Bắt đầu từ Cường, Nhung và Tùng. Như vậy là mình tự tin rằng nếu như Cường không đắc cử, em hoàn toàn có thể đứng ra làm Special Project Chairman. Ok. Và Nhung, nếu như bạn không đắc cử, mình tin tưởng bạn có thể làm đủ được Academic Officer, vì bạn nói rất nhiều về chuyện này. Còn bạn Tùng, nếu bạn không đắc cử thì mình tin tưởng là VNTU năm sau sẽ thu được nhiều quỹ hơn của các bạn inactive thành viên, đúng không ạ? Và còn 20 giây nữa mình nhắc là các bạn đến đây trả lời câu hỏi, các bạn chỉ cần tóm tắt thôi, không cần diễn đạt, không cần miêu tả quá nhiều về những cái ý đó, các bạn chỉ cần nêu ra ý chính, được không ạ? Và cũng không cần cảm ơn đâu. Ok, chúc mừng các bạn và lưu ý cho các thí sinh sau, các bạn nên tóm tắt câu trả lời của mình. Chúng ta còn rất dài. Thì tất cả các quý vị lưu ý là mình thời gian trả lời câu hỏi của mình cũng phải dài, cho nên những phần như là cảm ơn, đứng lên cảm ơn câu hỏi của bạn này đặt ra cho mình thấy là không cần thiết lắm. Các bạn nên tập trung trả lời câu hỏi chính, tóm gọn những ý chính nhất. Vâng, thì mình cũng cảm ơn một lần nữa, cảm ơn các bạn ứng cử viên vị trí Chief Financial Controller. Thì sau đây mời các bạn quay trở về chỗ ngồi của mình. Và mời tiếp theo chính là phần debate của các ứng cử viên vị trí Vice President External. Xin mời các bạn.